Hi, welcome back to the Long Rip. Xin chào mừng các bạn trở lại với Lam Rim. Chúng ta đang ở tập 11, có tên gọi là Vào được đội tennis. Và chúng ta sẽ bắt đầu với một câu chuyện từ Lam Rim về Chok Sung. Và Chok nghĩa là tối thượng, và Sung có nghĩa là một cặp hai người. Và đây là một từ quan trọng trong thực hành bí mật, và tôi không thể nói cho các bạn về nó. Nhưng dù sao đi nữa, Chok Sung nghĩa là hai điều lớn, và điều này đề cập đến hai trong số những đệ tử nổi tiếng nhất của Đức Phật, đó là Ngài Xá Lợi Phất và Ngài Mục Kiền Liên. Chúng ta biết Ngài Xá Lợi Phất bởi vì Ngài là anh hùng trong Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh. Ngài có hỏi một câu hỏi, và bởi vì câu hỏi của Ngài, chúng ta tìm thấy chúng ta có được Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh. Chúng ta phải nghe toàn bộ Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh. Đức Phật tiện thể, đó là truyền thống đã dạy rằng hai người đệ tử này của Phật trở thành A-la-hán. Họ đã đạt được Niết Bàn. Nhưng họ đã đạt được Niết Bàn trên nhóm thấp hơn, vì vậy họ ở trong danh sách này. Cả hai người họ trong danh sách những người đã đạt được nơi chốn cá nhân rất cao, nơi họ hoàn toàn hỷ lạc, và họ kiểu như không quá quan tâm đến ý tưởng Bồ Tát trong việc cố gắng gặp gỡ mọi chúng sinh và đưa ra lời hứa với chúng sinh rằng tôi sẽ chăm sóc các bạn. Theo truyền thống, họ đang có quá nhiều hỷ lạc ở Niết Bàn để nghĩ nhiều về điều đó. Vì vậy, một ngày nọ đã xảy ra việc Đức Phật đến gặp hai người đệ tử này, và tôi không biết liệu Ngài có đánh thức họ không, hoặc tôi không biết làm cách nào Ngài đã làm điều đó, nhưng Ngài nói, các con biết đấy, ta muốn dạy các con về điều cao hơn này, nơi các con chăm sóc mọi người, và ta muốn các con có sự trải nghiệm cá nhân, nơi mà các con gặp gỡ mỗi chúng sinh. Ta nghĩ nó sẽ thay đổi cuộc sống các con mãi mãi. Vì vậy, Ngài khuyến khích họ, và lời đáp của hai vị A-la-hán là Lhasa Ngödrukyang ở dòng thứ hai, ở đây Seji có lẽ vậy. Lhasa Ngödrukyang. Nghe có vẻ tuyệt vời. Ngài biết đấy, gặp gỡ mỗi chúng sinh riêng lẻ, vâng, đó là một điều đặc biệt. Kyang, nhưng Dakchak Nidramdun Me Sekpazin Duchun Thầy. Kể từ khi chúng con đạt được Niết Bàn, chúng con đã giống như một khúc gỗ trơ. Ở đây nói một thân cây bị đốt cháy bởi một thân cây trơ bị đốt cháy bởi lửa hoặc cái gì đó giống như thế. Nhưng ý nghĩa của nó là, Ngài biết đấy, chúng con vừa mới hoàn toàn thoát khỏi nó. Nghe có vẻ tuyệt vời, thưa Đức Phật, nhưng Ngài biết đấy, đừng dạy điều này cho chúng con. Chúng con đã phần nào được thanh thang, và chúng con sẽ ở đây hàng triệu năm. Ngài biết đấy. Vì vậy, Chicha Mindu, chúng con không phải là những người để được dạy điều này, bởi vì chúng con đã được bao bọc trong Niết Bàn cá nhân của chúng con. Ngài đang làm tốn thời gian của Ngài với chúng con. Vì vậy, có sự tình cờ này, nơi mà chính vị A-la-hán vĩ đại này, người đã yêu cầu Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh, đã phần nào được tự tại và thưa với Đức Phật. Có lẽ Ngài không nên lãng phí thời gian cho chúng con, bởi vì chúng con đang ở một nơi tồi tệ, chúng con đang ở một nơi tồi tệ tốt, và chúng con thật sự không thể làm điều đó. Midu Cheso Wasungpa Papasaripu Tabu Chungpe Nyenpo. Rồi Ngài Pabongka Rinpoche đến với lời biện hộ của Ngài Xá Lợi Phất, và Ngài nói, xem này Xá Lợi Phất, người đã thấy tính không trực tiếp này, Ngài ấy chỉ đang giả vờ thôi, Ngài ấy không bước chân vào một Niết Bàn cá nhân ích kỷ, Ngài ấy chỉ giả vờ thôi. Và câu trả lời Ngài ấy đưa ra, Ngài biết đấy, đừng lãng phí thời gian của Ngài cho chúng con, là vì lợi ích của những người khác. Đó là Nyenchorang Tenpa Sen là Gong Nesung. Gong này nghĩa là, các bạn biết đấy, Ngài ấy đã giả vờ. Ngài Xá Lợi Phất đã giả vờ, và Ngài đang nỗ lực để trở thành hình mẫu tốt cho tiềm năng khác. Những người tìm kiếm Niết Bàn trong nhóm của họ, trong nhóm học viên của họ, Ngài đang cố gắng nói, đừng phạm sai lầm giống như tôi đã làm, đừng trở nên miễn nhiễm với các giáo lý cao hơn,
Đừng phạm sai lầm này, tôi đã phạm sai lầm đó, các bạn đừng phạm sai lầm đó. Nhưng Ngài chỉ giả vờ điều đó, vì vậy Ngài là một trong những người đó. Giống như trong Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh, theo truyền thống, Ngài ấy thậm chí có thể được coi là một vị Phật đặt câu hỏi với một vị Phật khác. Đức Phật khác trong trường hợp này là ai? Phần thưởng $0 nhé. Bồ Tát Quán Thế Âm. Ran Sempajan Lagone Sung Pasing Sangwa Palacheche. Dù sao đi nữa, đạt được Niết Bàn thấp hơn này là một trở ngại lớn đối với Sangawa là động từ cho Phật quả để trở thành một vị Phật, được chứ? Thế nào? Vì vậy, Rang Re Ngàn Chung Gì Lo Là Nhang Bà Chung Phana. Vì vậy, chúng ta nên bỏ qua tất cả những giai đoạn của Lam Rim dành cho những người có năng lực thấp hoặc năng lực trung bình không? Ngài đang nói với con rằng chúng ta nên bỏ qua những bước thấp hơn kia. Và câu trả lời là không. Nghiong Bà Chung Bà nghĩa là trở nên giỏi trong việc buồn về tình trạng của thế giới. Trở nên giỏi trong việc buồn về tình trạng của thế giới, giỏi về điều đó. Và sau đó, Thế Chen Ghi Lam Phà Nghe Phà Chung Gùa, các bạn phải bước vào con đường to lớn hơn. Các bạn phải tìm kiếm trải nghiệm này, nơi các bạn gặp gỡ tất cả chúng sinh trong vũ trụ này và đích thân cam kết với họ để giúp đỡ họ, được chứ? Mục đích của việc nghiên cứu những bước của con đường giác ngộ đối với những người ở năng lực trung bình là có được trạng thái tâm trí nơi mà chúng ta mệt mỏi với tất cả các dạng cuộc sống các bạn có thể sống trong này, trong vòng luân hồi này. Được rồi, trong cuộc sống đau khổ, được chứ? Ngay cả một cuộc sống của con người, ngay cả một cuộc sống giàu có của con người, ngay cả một cuộc sống giàu có của con người với rất nhiều kinh sách xung quanh, nhóm Midness. Được rồi, ngay cả những điều chúng ta không muốn, chúng ta muốn vượt xa những điều đó. Lam ngôi là đôi bài chô Mino, nhưng nó không phải là con đường thật sự. Cần thiết để có được con đường thật sự, nhưng nó không phải là con đường thật sự. Nó là một phần của những bước trên con đường giác ngộ. Nhưng cuối cùng, đó không phải là con đường các bạn muốn đi. Được rồi. Lam Ghi Ngô Sini, Thế Bu Chén Pu Sàng Chu Xem Đông Thể. Sau đó, Ngài ấy nói một điều gì đó có tính triệt để và tôi đã thấy mọi người hiểu sai về tuyên bố này. Các bạn nói nó như thế nào? Ngài nói, bạn có thể chiếu bức ảnh tiếp theo không? Tôi thích bức ảnh tiếp theo này. Tôi không biết các bạn thì sao, nhưng các bạn biết đấy. Và trong đời mình, tôi đã không đi đến nhiều buổi hòa nhạc, nhưng trong bức ảnh kế tiếp này, các bạn thấy... Được rồi, tốt. Những người này là ai? Họ đang chơi khá tệ. Tôi sẽ nói với các bạn rằng, và họ là tiết mục mở màn, được chứ? Họ là tiết mục mở màn và tôi không biết, giống như các bạn mua vé để xem một ban nhạc tuyệt vời, các bạn muốn đi xem họ trực tiếp, trực diện. Các bạn biết đấy, đó là một buổi hòa nhạc 2 tiếng, 3 tiếng đồng hồ. Và khi các bạn đến đó, có ban nhạc nào đó khác, tệ ơi là tệ đang chơi, những người này không giỏi lắm. Và họ được gọi là tiết mục mở màn. Trong tiếng Anh, họ được gọi là tiết mục mở màn. Điều này là... Tôi không biết bằng cách nào đó họ đã có được công việc này, chơi trong 1 giờ để câu thời gian. Vì vậy các bạn biết không, các siêu sao thực sự thì thư giãn ở phía sau và các bạn phải ngồi xem những người này biểu diễn trong 1 giờ. Được rồi, điều đó có ý nghĩa gì? Và đôi khi, nhân tiện siêu sao đến chơi 2 bài hát rồi biến mất và ban nhạc chơi tệ quay trở lại. Đó là những gì đang xảy ra với Lam Rim. Phần đầu tiên chúng ta đã bắt đầu, phần đầu tiên chúng ta đã nghiên cứu những bước trên con đường giải thoát cho những người có năng lực thấp hơn hoặc năng lực trung bình. Những người chỉ muốn ở ngoài những cõi thấp hoặc những người chỉ ở ngoài vòng của bất kỳ sự tái sinh nào nói chung. Tất cả những người đó, họ không thực hành thực sự. Họ chỉ là ban nhạc khởi động. Họ chỉ là ban nhạc mở màn. Họ không là... Các bạn gọi đó là gì? Các bạn gọi là tiết mục mở màn. Có một tên khác. Đúng, dù sao thì những bước đi trên con đường giác ngộ này mà chúng ta đã dành nhiều năm, đó không phải là điều thực sự.
Nó không phải The real buổi hòa nhạc concert. thực sự. That's not the music of the Đó Lam không Rim. phải là âm nhạc của Lam That Rim. was just to warm you Đó up. chỉ là để làm ấm cho các bạn. And by the Và way, nhân and tiện, then he says thêm nữa, something Ngài radical. ấy nói điều gì đó Okay, you ready rất for triệt this? để. Được rồi, các The bạn six sẵn sàng cho điều này chưa? 6 are sự hoàn also the hảo, opening Ba La act. Mật cũng là Coming tiết back mục at mở the màn end. quay trở lại vào lúc cuối. The six 6 sự hoàn perfections hảo, Ba La Mật cũng là tiết mục mở màn. They're not the main thing. Chúng không là But điều that's a- chính yếu, và đó là một tuyên bố đáng kinh ngạc. the steps Những of bước the trên path con đường giác ngộ để to thoát get khỏi out of the một lower sự birth, sinh or to bậc get thấp out of birth hoặc in để general, thoát khỏi sự they're sinh not ra the nói main chung. thing. Chúng không And phải là điều the chính six yếu, và perfections 6 sự hoàn are not hảo the Ba La main Mật thing. không So what's phải that là leave? điều chính yếu. Vậy thì điều còn lại đó là Yeah, gì? it's the experience Đúng of- rồi, nó là of sự meeting trải nghiệm everybody về in việc the gặp universe gỡ tất cả mọi người and trong vũ committing trụ to này each và one. cam kết với từng người Individually, I will một, help tôi you. sẽ giúp đỡ bạn. That- Các bạn biết đó. Paboka Ngài just make a Paponka very Rinpoche radical statement. đang tạo ra That's một the tuyên main bố act. rất triệt That's the để, Rolling đó là Stones. hành động chính. Đó là That's bản the nhạc thing you've been Rolling waiting to Stone. hear. Đó là điều các And bạn that's đang what chờ I đợi want để you to nghe, focus và đó là điều mà tôi Very muốn các bạn tập trung vào. extraordinary Tuyên bố rất khác statement. thường. I Ý mean, tôi là nếu các if bạn you're là a một real người thực Buddhist hành đạo Phật thực practitioner, sự, you're like, các bạn wow, giống như that's là pretty heavy. ái chà, điều đó Alright, then, khá là give me nặng chấm nề. nom Được la rồi. lopa la tambo cho ai keep it should do. So Vì thế, great lamas các Lama have vĩ đại đã viết bài quảng cáo written cho nghiên cứu này, advertisements nghiên cứu con đường lớn for hơn này, nghiên cứu con this, đường của một vị Bồ studying Tát. Các studying vị this Lama great vĩ đại way, ở studying trong the quá path khứ of the đã làm một Bodhisattva. công việc bán Great hàng cho Bồ lamas Đề in Tâm the này, past cho việc nỗ have lực done a để đạt sales được Bồ job Đề Tâm này, for this cho việc bodhicitta, nỗ lực for có trying được to trải get nghiệm this này. bodhicitta, trying to have this experience. Và một trong số And họ one of đó them là is the Đức great Đạt fifth Lai Lạt Ma Dharma, thứ 5 vĩ đại, who lived 16, người đã 17 sống to từ năm 1617 tới năm 1682. And he wrote a book called Jamba Và Shalom. Ngài ấy đã viết một cuốn sách được which gọi we là have studied, Jampa Selung, cuốn already. sách mà chúng ta It's đã called The học Word rồi. of Manjushri. Nó được gọi là lời của Sungpa-shin. Manjushri, Ngài He Văn Thù Sư lists, Lợi. Sungpa-shin. Ngài ấy liệt kê những điều tuyệt vời mà sẽ xảy ra nếu các bạn có được trải nghiệm này. Nếu như các bạn đúng là có thể có được trải nghiệm này bằng cách mà các bạn phải thực hiện trong thiền định. Nếu như các bạn đúng là có thể có được trải nghiệm này của việc gặp gỡ tất cả những chúng sinh này thì hãy chỉ đến với điều đó. Nghe đường năng nê cha pa chang le du sung pa sin là 10 điều khác biệt sẽ xảy ra với các bạn. Bây giờ 10 điều này không được liệt kê rõ ràng ở trong bản Lam Rim ngắn, nhưng ở trong bản Lam Rim dài này chúng được đề cập chi tiết. Năng nề chê pa chang nên du ye pe để tai tên là đi là cựu. Vì vậy, kể từ thời Đức Đạt Lai Lạt Ma thứ 5, một truyền thống vào thời điểm này là giới thiệu với các học viên 10 điều tuyệt vời sẽ xảy ra với các bạn nếu các bạn có thể đạt đến trải nghiệm đỉnh cao này với tất cả mọi chúng sinh. Chúng ta hãy đi qua danh sách một cách vắn tắt. Và sau đó, Ngài Paponka Rinpoche sẽ đi sâu vào chi tiết tuyệt vời. Trên thực tế, chi tiết tuyệt vời mà Lama đi vào trong 10 điều này có nghĩa là chúng ta sẽ không hoàn thành 10 điều này trong khóa tu này. Chúng ta sẽ phải hoàn thành chúng trong khóa tu tiếp theo. Nhưng chúng ta sẽ đi qua một phần danh sách. Vì vậy, 10 điều tuyệt vời khác nhau. Số 1. Nếu các bạn có trải nghiệm này với tất cả mọi chúng sinh, 10 điều đặc biệt sẽ xảy ra với các bạn. Số 1. Techemgi Yugo Semge Khona Themba. Đó là cách duy nhất để đi vào con đường của các vị Bồ Tát, là để có trải nghiệm này, không có cách nào khác. Các bạn phải có trải nghiệm này. Có nhiều hệ thống như là Gyudemangna. Các bạn biết đấy, phương pháp 7 bước hoặc Dakshe Nyemba, hoán đổi bản thân với những người khác. Nhưng chúng là những phương pháp để có được trải nghiệm này. Khi các bạn có được trải nghiệm này, chỉ sau đó chúng ta có thể nói rằng các bạn đang ở trong Đại Thừa Mahayana. Sau đó các bạn ở con đường cao hơn và các bạn không phải quay trở lại để lấy phần ăn trưa của mình hay thứ gì đó mà các bạn đã để ở nhà. Thứ hai, Gabesa Sebai Baming Thopa. Và tôi rất yêu thích điều này. Kể từ giây phút các bạn có trải nghiệm đó và các Đức Phật nói về các bạn, các ngài sẽ nói rằng Tim, con trai của ta, hoặc là Seiji, con trai của ta. Các ngài sẽ bắt đầu coi bạn là con trai của các ngài hoặc con gái.
Được rồi, và đó là một điều thật ngọt ngào khi các Đức Phật bắt đầu nói với các bạn về các bạn như thể các bạn thực sự là con trai hay con gái của các ngài. Và tất nhiên là các ngài yêu thương tất cả mọi chúng sinh. Tất nhiên các ngài yêu thương các chúng sinh bằng nhau. Nhưng những chúng sinh đó sắp tham gia vào gia đình của những bậc giác ngộ. Các ngài có một cảm xúc đặc biệt về họ mà các ngài gọi là con trai của ta. Các ngài coi họ như là con trai của ta hoặc là con gái của ta. Và thật là đáng yêu. Các bạn ạ, nếu các bạn đã từng có mối quan hệ này, tôi đã có mối quan hệ này với thầy giáo yêu quý của tôi, Ken Rinpoche. Và khi mọi người gặp thầy ấy nhắc đến tôi như là con trai của thầy. Và đó là một tình yêu thương sâu sắc, rất sâu sắc, một điều sâu sắc. Vì thế, khi các bạn có trải nghiệm này, khi đó những bậc giác ngộ của vũ trụ bắt đầu nói, cậu ấy là một trong những cậu con trai của tôi, hoặc cô ấy là một trong những cô con gái của tôi, được chứ? Được rồi, lợi ích số 3, Nham Rang Rikingo Seki Nomang. Sau đó, các bạn tham gia một gia đình. Các bạn tham gia một gia đình chọn lọc và các bạn hoàn toàn khác biệt với những người khác, đặc biệt là những người đang trên con đường thấp hơn. Các bạn hoàn toàn, tôi thích nghĩ về nó như thể các bạn đang ở cấp độ tiến hóa cao hơn. Các bạn không còn ngay cả ở trong giải đấu của họ. Các bạn ở trong một giải đấu khác. Các bạn ở trong một gia đình khác. Số 4. Chokpe Sing Chok Tu Chu Quả. Một điều gì đó tuyệt vời xảy ra. Tôi không biết điều này giống như kiểu cuốn hút, nhưng nếu các bạn có trải nghiệm này và mọi người tôn trọng các bạn bất cứ kiểu gì vì điều đó, họ có được nghiệp tốt đáng kinh ngạc. Vì thế, đó là một kiểu lý do tốt đẹp để có trải nghiệm này. Các bạn thấy đấy. Rồi sau đó, nếu các bạn là một người tốt và mọi người nghĩ các bạn tốt, thì họ nhận được giống như thêm 10 tỷ hạt giống bằng cách nghĩ tốt về các bạn. Nó là một dạng lợi ích khá kỳ lạ, hoặc họ đưa cho các bạn một tách trà, sau đó đối với họ, nó giống như cho đi 1.000 tách trà hay là 1 triệu tách trà, bởi vì các bạn là một người khác biệt. Các bạn là một bản thể khác biệt. Vì thế, thật là vui để trở thành một người mà nếu những người khác biết đến các bạn, thì tự động họ sẽ tạo những nghiệp tuyệt vời. Được rồi, số 5. Sokya Chempodea Lang Prochopa. Thật dễ dàng để các bạn thu thập một lượng lớn các hạt giống tốt. Khi các bạn có trải nghiệm đó, các bạn sẽ nhận được một số lượng hạt giống trong tâm trí mà không thể tưởng tượng được, và chúng sẽ đưa các bạn đến những nơi tuyệt vời. Và các bạn biết đấy, các bạn nhìn thấy điều đó. Diktik New Dutawa. Tất nhiên, mỗi vị Bồ Tát vẫn còn rất nhiều hạt giống xấu cũ. Và mỗi vị Bồ Tát, ngay cả người đã nhìn thấy tính không trực tiếp hay là đã có trải nghiệm Bồ Tát này, trải nghiệm Bồ Đề Tâm trực tiếp, họ vẫn có rất nhiều những hạt giống xấu ở trong tâm trí của họ. Họ vẫn phạm sai lầm. Họ chưa loại bỏ hết những phiền não. Họ chưa phải là A-la-hán. Họ vẫn có rất nhiều các vấn đề, được chứ? Nhưng họ có thể làm sạch tâm trí của họ tương đối nhanh hơn những người khác, được chứ? Số 7. Sisampadruva. Bất kỳ mục tiêu nào, mục tiêu tâm linh nào các bạn đặt tâm trí của các bạn để các bạn có thể đạt được nó. Tôi muốn học thành thạo tiếng Phạn để tôi có thể giúp nhiều người hơn, hay những thứ tương tự thế, hay là... Các bạn biết đấy, tôi không biết, tôi muốn có thể nói được tương lai và sau đó tôi có thể giúp mọi người nhiều hơn. Vì vậy, bất cứ điều gì các bạn mơ ước, các bạn có thể đạt được nó. Số 8. Napodang Pache Kimichupa. Các bạn không gặp những trở ngại bất thường, được chứ? Chúng sẽ tránh xa các bạn. Chúng ta sẽ nói, nhân tiện mỗi một trong số này có một lời giải thích dài đi kèm. Tôi chỉ nhanh chóng cho các bạn 10 điều. Salam Thamche Nyu Duchopa. Các bạn có thể di chuyển lên qua các cấp độ Bồ Tát. Các bạn có thể vượt qua 5 con đường rất nhanh và đi đến cuối cùng. Số 10. Gebai Dikhi Malupa Chumpa Jingsagi Bawa. Các bạn trở thành một cánh đồng của một bác nông dân, trong đó tất cả những mong muốn của tất cả mọi chúng sinh có thể phát triển và được ăn ngon lành.
một cách ngon lành. Eaten. Sau đó, Yumily? đại loại như thế. Okay, something like that. Okay. Được rồi. All right. Vì thế, chúng ta sẽ nói về điều đầu tiên. Chúng ta vẫn Okay, còn một so chút thời we're gian. gonna talk Chúng about ta the sẽ nói first về điều one. We này still have trước. some time. We're Chúng gonna ta talk sẽ about nói this về first. điều đầu tiên trong We're 10 gonna talk điều about tuyệt the vời first xảy of ra the với 10 các bạn cool nếu things that happens to các bạn you đến được với trải nghiệm if cốt you lõi could này. get to this core experience. Okay. Damboni Yangponi. and Và tôi And I muốn, like to- tôi thích I like to nghĩ, think, okay. được rồi. so Vì vậy, khi When I was tôi a còn là một kid, đứa trẻ, my cha mẹ tôi parents đã got ly dị divorced, và mẹ tôi không có and kỹ my năng nào mother và cũng had không có no tiền. skills and no Và bà money, ấy đã đi đến trường and học. she went to Vào school. thời điểm đó, công việc duy nhất At that một người time, phụ the nữ only có thể job kiếm a được woman là could thư get was ký a hay giáo secretary viên or trường a học. school teacher. Và bà ấy đã đi đến trường học And và trở she thành một went giáo to viên trường school học. Và and bà became a ấy school đã có teacher. 4 cậu And con she had trai, 4 không có tiền. Và boys, các bạn biết đấy, cuộc sống của no chúng tôi money, đã and, không hẳn là chúng tôi đói thường you xuyên. know, Thỉnh thoảng our chúng tôi life was- đói, it nhưng wasn't chúng like tôi we phải were cẩn trọng hungry với tiền. Và tôi regularly. nhớ một ngày bà Once đã in a nói, while we được were rồi các con, hungry. chúng ta cần có một cuộc họp gia But đình. we had to Và be tất cả careful chúng with tôi money. tụ họp lại And, và bà đã nói, I remember nhìn này, chúng ta one không day có she nhiều said, tiền, "Okay, vì thế boys, chúng we're ta gonna have sẽ a làm family điều này meeting." trở nên dân chủ. And we all Chúng ta got hoặc there là and she có said, tiền để thỉnh thoảng đi xem "Look, phim, hoặc mẹ we có don't have tiền so để much đăng ký money. cho các con vào So câu we're lạc bộ gonna tennis. make this Các con có thể democratic. học chơi tennis trong câu lạc bộ tennis. We either Sau đó have chúng money to tôi go see đã movies nói, once in a mẹ while. ơi, tụi con sẽ cho mẹ Or biết. I have money Và to tất put cả you 4 in anh the em chúng tennis tôi club. đã đi đến một căn phòng khác know, và you chúng can tôi learn thảo to luận play về tennis việc in the đó. tennis club. Các bạn And biết đấy, then, kiểu như, em có muốn không? then we Cùng nhau said, đi xem "Mom, phim." okay, we will Đúng let you rồi, know." ý tôi là ai And lại all muốn đi four chơi brothers, tennis? we went to another Và họ room kiểu and như, we were đúng rồi, talking hãy over bỏ the phiếu room. cho việc đi xem want- phim. let's go see Và movies. sau Yeah, I đó, mean, who wants to anh play lớn của tennis? tôi đã nói, không, And, không được, yeah, let's mẹ go đang both cố to đánh the lừa các movies. em đó. Then Và my chúng older tôi đã brother nói, said, "No, no, mom's vậy thì trying to ý anh cheat là you." sao? And Thì we said, mẹ "Why muốn would các you- em bỏ phiếu đi xem Oh, phim she vì wants nó you to rẻ go for hơn the movies 'cause và it's câu lạc cheaper. bộ tennis thì đắt hơn. And the Và tennis chúng club tôi is đã more nói, expensive. nhưng tụi And I em said, không "Well, muốn we học don't wanna tennis. learn tennis." Anh ấy nói, tụi em, idiot, nghĩa là mấy tên ngốc. Các em ngốc ơi là ngốc. Câu lạc bộ tennis có một hồ bơi. Tụi em có thể đi bơi bất cứ khi nào tụi em muốn. Mẹ không kể với các em bởi vì nó đắt hơn. Bỏ phiếu cho câu lạc bộ tennis đi. Và sau đó chúng ta có thể đến hồ bơi bất cứ lúc nào chúng ta muốn. Tất cả chúng tôi đều đã bỏ phiếu cho câu lạc bộ tennis. Và sau đó mẹ tôi đã quyết định chúng tôi phải học tennis để được bơi trong hồ. Thế là chúng tôi đã học tennis. Bà ấy đã nghĩ tôi nghĩ nếu yoga đã có thì sẽ là yoga. Nhưng bà ấy đã nói, đây là một điều gì đó mà sẽ phù hợp với các con cho suốt phần đời còn lại của các con. Nó không giống bóng đá. Các bạn chơi bóng đá cho đến khi các bạn 20 tuổi và sau đó các bạn đau đầu gối và các bạn dừng lại, hoặc bóng đá, nhưng tennis các bạn có thể chơi. Bà ấy đã chơi tennis cho đến vài tuần trước khi bà qua đời. Vì thế, bà ấy đã nói, môn này tốt cho cả đời của các con. Vì thế chúng tôi đã học. Nhưng vào thời tôi còn trẻ, tennis được cho là rất yếu đuối và chỉ giống như những đứa trẻ kỳ lạ, những đứa trẻ ốm nhom kỳ lạ. Đừng chiếu bức hình này vội. Đó là điểm then chốt. Chỉ những đứa trẻ kỳ lạ, bạn phải chiếu bức hình cuối cùng lên đi. Cậu bé này, cậu bé với răng khểnh. Các bạn biết đấy, họ thật ra hình này trông như Seiji khi cậu ấy là một đứa trẻ. Chỉ những đứa trẻ kỳ lạ muốn chơi tennis. Tại sao chúng ta lại đang nói về điều đó? Sau này, khi tôi vào trường cấp 3, họ có một đội tennis và nếu các bạn vào được đội, chỉ có 5 người được phép vào đội, 6 người, chỉ có 6 người được phép vào đội. Và nếu các bạn vào được đội, các bạn có một cái áo khoác đặc biệt, và nếu các bạn có cái áo khoác đặc biệt này, rất dễ dàng để kiếm được một cô bạn gái. Vì thế, tất cả chúng tôi đều muốn có chiếc áo khoác đặc biệt này. Có chữ, áo khoác có chữ. Tất cả chúng tôi đều muốn một cái. Vì thế, tôi kiểu như, tuyệt vời, mình biết tennis, mình có thể vào được đội. Vì thế, tôi đã thực sự rất nỗ lực để vào được đội. Cậu nhóc nhỏ cầm vợt tennis là tôi. Con muốn vào được đội, mẹ ơi. Được rồi, bắt đầu nào. Damboni, đây là thể chen gì tha du chu mi chu khẳng. Chẳng cứ thì chen đi ghi kiều la kỳ ma kỳ ly chê pha diện. Câu hỏi về việc liệu bạn có được vào đội tên gọi các vị Bồ Tát. Tùy vào việc các bạn có trải nghiệm này hay không, các bạn hiểu không? Vậy nếu các bạn muốn vào được đội tennis, nghĩa là nếu các bạn muốn vào được đội Bồ Tát, các bạn phải có trải nghiệm này.
Đó là lợi ích đầu tiên của việc có trải nghiệm này với tất cả mọi chúng sinh. Nếu các bạn có điều này, các bạn nằm trong câu lạc bộ đặc biệt này. Các bạn có được cái áo khoác Bồ Tát đặc biệt. Tất cả những nữ Bồ Tát đều yêu mến các bạn, hoặc những nam Bồ Tát. Được rồi. Đó là một khoảng cách xa, nhưng cứ tiếp tục nỗ lực với điều đó. Trên la mê kyang, chết thế chen yin pay mi cho ki cao giang chen pen chen pa yu su pa yin kos. Ngay cả Ngài Tsongkhapa cũng đã nói, tôi không quan tâm nếu cuốn sách các bạn đang đọc là cuốn sách Bồ Tát hay không. Seji được giao chuyển ngữ cuốn Bồ Tát Hạnh. Ngài Tsongkhapa thì giống như, tôi không quan tâm, tôi muốn biết liệu các bạn sẽ gia nhập vào câu lạc bộ hay không. Thế Chen Pache nghĩa là có phải các bạn là một trong những người VIP được chọn, những người mà đã gia nhập vào câu lạc bộ Bồ Tát, những người đã có trải nghiệm đó không? Đó là điều duy nhất tôi muốn biết. Tôi không quan tâm các bạn đang đọc sách gì, tôi không quan tâm những sách nào các bạn đang nghiên cứu, tôi không quan tâm nếu các bạn đang dịch những cuốn sách khác của tôi. Tôi muốn biết các bạn đã có trải nghiệm đó hay không. Thay Chen Pache Pajang, Chan Chu Kisem Nila Ralang Lepe. Và liệu việc các bạn đã gia nhập câu lạc bộ đó chỉ dựa vào việc các bạn đã có trải nghiệm đó hay không? Và nếu trải nghiệm của các bạn về trải nghiệm đó chỉ là Jesse Michael kể cho các bạn về trải nghiệm đó, thì các bạn cũng là một dạng Bồ Tát. Chúng ta chỉ nói về các bạn giống như Bồ Tát, nhưng các bạn không phải, các bạn không ở trong nhóm Bồ Tát. Các bạn chỉ có thể lặp lại những gì người nào đó đã nói về nó được chứ. Được rồi, Dejang Rala, Che Song Sung Pajin, Ji Tsongkhapa đã nói điều đó. Chan Chiu Gisem, Gigyu Lamena. Vậy giả sử các bạn không có trải nghiệm đó thì sao? Và Gilgel nghĩa là một vị vua của tất cả Tantra. Thatu, vị vua tối thượng của tất cả Tantra. Pelsang Vadupa, Kusya Samaya. Đó là một trong những Tantra yêu thích của Ngài Tsongkhapa, Tantra yêu thích thực sự của Ngài Vaira Yogini. Nhưng đó là bí mật. Dupata Bukhiyo, Nham Sri Lankang. Các bạn có thể thực hành 2 giai đoạn của Tantra từ sách về Tantra cao nhất, đó là nhưng Khyang Sanghi Gyutaso. Điều đó sẽ không làm các bạn là một vị Phật. Thế chế song lan san duang su mito. Tantra đó sẽ thậm chí không thể làm các bạn bước vào con đường đầu tiên trên 5 con đường trong nhóm Bồ Tát. Vậy nên, hãy quên những Tantra đi, hãy nỗ lực để có trải nghiệm này. Hãy làm những gì các bạn có thể để có trải nghiệm này. Làm cách nào để có điều đó? Nghiên cứu. 2 phương pháp chúng ta đã hoán đổi bản thân với những người khác, hoán đổi và bình đẳng và hoán đổi bản thân các bạn với những người khác. Và sau đó phương pháp 7 bước được dạy bởi Ngài Atisa. Chúng ta sẽ học về nó. Được rồi. Depasong, Tenpa Chenpo, Chosang Miyola. Nếu các bạn đang nghiên cứu Đại Thừa và các bạn không có trải nghiệm này, thì tôi sẽ thắc mắc liệu các bạn đang học Đại Thừa. Điều này khá là nặng nề. Xem Diyona, nhưng nếu các bạn đã có trải nghiệm này, và tất cả những gì các bạn biết là làm thế nào tụng Om Mani Padme Hum lần chuỗi tràng hạt một vòng, điều đó trở thành việc nghiên cứu những giáo lý Đại Thừa. He Chen Su Yo Yang, Sanya Bayo Ngô Thể, và một lần trì mantra đó với chuỗi tràng hạt của các bạn sẽ đủ để các bạn được giác ngộ. Được rồi, điều cuối cùng là cho các bạn thấy bức hình này. Và các bạn sẵn sàng chưa? Tôi mới tìm thấy nó hôm nay. Các bạn biết tôi và Veronica đã tìm thấy nó. Nhưng dù sao thì tôi đã tạo ra một đội và điều đó rất tuyệt. Anh chàng ở giữa với mái tóc đó là vì thế có thể tạo thành một đội như thế này. Và việc các bạn có hay không tạo ra đội này, điều đó tùy thuộc vào việc học những phương pháp đó, bình đẳng và hoán đổi bản thân bạn với những người khác. Và sau đó tiếp tục nỗ lực, tiếp tục làm điều đó một cách chân thành, và các bạn sẽ có trải nghiệm đó. Rồi cuộc đời của các bạn đã có giá trị. Sau đó, các bạn có một cuộc đời tốt đẹp nếu các bạn chỉ có trải nghiệm đó. Các bạn có một cuộc đời tốt đẹp. Được rồi, hẹn gặp các bạn ở tập 12. Các bạn